Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là sau những sự kiện trong 3 tập đầu tiên của Kiếm Lai 2, toàn bộ nghi ngờ của Trần Bình An đối với thân phận của A Lương đã được xóa bỏ. Tập trước, chúng ta còn thấy Trần Bình An nhìn A Lương như nhìn trộm chó, thì sang tập 4 này, sau khi check vào uy tín, thanh niên Bình An đã thở phào nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Thậm chí, hắn còn có thể phân tâm vào việc luyện quyền và thỉnh giáo Chu Hà về những lưu ý khi luyện võ. Từ đó khiến cho việc luyện quyền của bản thân càng thêm trôi chảy, sự tiến bộ về thực lực cũng nhanh hơn rất nhiều khi so sánh với thời gian phải tự mình mò mẫm trước đây. Còn bây giờ, thắt dây an toàn vào, chúng ta cùng phi thẳng đến Hồng Trúc Trấn, tụ điểm ăn chơi, địa điểm hot nhất nhì Đại Ly xem có biến gì nhé. Mở đầu chính là cảnh Đại Ly mật lệnh đã được phát ra, toàn bộ sơn thủy chính thần của Đại Ly đều phải lĩnh mệnh, các thành hoàng cùng với văn võ phán quan đều phải phối hợp cùng hành động của quân đội Đại Ly. Các bạn xem phim đừng nên nghĩ là vương triều nào cũng có lực hiệu triệu và điều động mạnh như Đại Ly nhé. Như vậy là hoàn toàn sai đấy. Trong thế giới tu tiên như Kiếm Lai thì việc một vương triều có thể điều động một cách nhẹ nhàng và linh hoạt quân đội phàm nhân, tu sĩ có cảnh giới cao, sơn thủy chính thần cùng với hệ thống thành hoàng miếu là rất hiếm có. Điều đó ngoài chứng tỏ Đại Ly mạnh mẽ về quốc lực ra thì còn ngầm ám chỉ năng lực quản lý của người lãnh đạo là vô cùng xuất sắc. Tuy nhiên, những chi tiết về quan trường Đại Ly này khi phân tích ra sẽ vô cùng dài dòng và khó hiểu, nên ở những tập sau, nếu như không phải là tình tiết cực kỳ trọng yếu thì mình sẽ không đi sâu phân tích. Chủ yếu lần này phân tích là muốn nhấn mạnh rằng Đại Ly đã vận dụng toàn bộ lực lượng quốc gia mà họ có thể công khai điều động nhằm trấn áp và tiêu diệt một kẻ có cảnh giới nghi ngờ là Ngọc Phác hoặc Tiên Nhân Cảnh. Từ đó mang đến tác dụng trấn nhiếp toàn bộ Bảo Bình Châu nếu như hành động này thành công. Trong một diễn biến khác, Chu Lộc vừa đến Hồng Trúc Trấn đã nhận được thư của crush Lý Bảo Trâm. Nội dung thư thì sọc mùi văn mẫu, dụ dỗ, qua ám hiệu thì Chu Lộc hiểu rằng nếu xử lý được Trần Bình An thì cha con Chu Hà và Chu Lộc sẽ được xóa bỏ tiện tịch, thậm chí là Lý Bảo Trâm còn ngầm hứa hẹn sẽ cưới nàng, tương lai còn có thể trở thành cáo mệnh phu nhân của nhà họ Lý. Nghe bùi tai chưa? Thế là Chu Lộc tin sái cổ, mắt sáng lên, quyết tâm ám sát Trần Bình An để đổi đời. Cho nên ngay sau khi đến Hồng Trúc Trấn thì nhóm người đã tách ra để hoạt động riêng. Hai cha con nhà Chu Hà và Chu Lộc hướng đến tiệm vũ khí, còn nhóm của Trần Bình An thì ngoài việc mua sắm vật tư tiêu hao chuẩn bị có việc lên đường thì còn đến hiệu sách nổi tiếng nhất của Hồng Trúc Trấn. Nghe nói rằng mua sách tại cửa tiệm này giống như là xé túi mù vậy, mặc dù sách tại nơi đây có giá trị vô cùng cao nhưng mà cũng có rất nhiều sách hiếm, sách quý, sách bản giới hạn mà chỉ cần giao dịch qua tay thôi là cũng đủ ăn chênh lệch gấp chục, gấp trăm lần rồi. Mà riêng về khoản xé túi mù thì còn ai có thể so sánh được với khí vận thành tinh của Lý Huệ nữa chứ? 1 lạng bạc dùng để mua sách, đến tay Lý Huệ thì đã có thể đổi ngay lấy ít nhất là 1.000 lạng bạc rồi. Nhưng chú ý nhất trong lần đi mua sách lần này là Lâm Thủ Nhất, hắn chỉ vừa ý duy nhất một quyển sách và cũng chỉ muốn duy nhất một tựa sách tên là Vân Thượng Lăng Lang Thư. Đây là một pháp môn tu luyện lôi pháp cao siêu có nguồn gốc từ Bạch Đế Thành tại Trung Thổ Thần Châu. Vân Thượng Lăng Lang Thư là 1/3 của toàn bộ pháp môn này. Điểm đặc biệt của pháp môn này là muốn thu thập đủ toàn bộ thì phải có đủ 3 yếu tố: phúc duyên, nhân duyên và đạo duyên. Thiếu một thứ cũng không thể thu thập đủ 3 phần thượng, trung, hạ của bộ đạo sách này. Từ đấy mà con đường tu luyện bị gián đoạn sẽ trở thành một con đường cụt. Không biết cơ duyên lần này của Lâm Thủ Nhất sẽ là phúc hay họa đây. Vậy là coi như đã xong các phân cảnh phụ, vật tư tiêu hao đã được chuẩn bị đầy đủ, mọi người trở về dịch trạm nghỉ ngơi, chuẩn bị cho việc tiếp tục lên đường vào sáng hôm sau. Tối đó, Chu Lộc bắt đầu hành động, vì không mua được dao găm, cô ta mua 3 sâu mứt quả, bẻ lấy que trúc sắc nhọn làm hung khí. Sau đó, hẹn riêng Trần Bình An ra ngoài với lý do xin lỗi chuyện cũ. Ông bố Chu Hà ngây thơ, cứ tưởng con gái mình đã hiểu chuyện, trưởng thành rồi, đâu biết con gái đang âm mưu với tham vọng đổi đời. Về phần A Lương, đã sớm lấy cớ cần đi hỏi thăm sức khỏe tâm sinh lý của các muội muội trên thuyền hoa, lại còn thông báo trước là sẽ đi cả đêm không về. Vậy là càng khiến cho Chu Lộc yên tâm lớn mật thực hiện kế hoạch ám sát Trần Bình An. Đêm nay dự là sẽ có án mạng xảy ra, Đại Ly đã giăng lưới bắt A Lương, còn Chu Lộc đã cầm sẵn hung khí, chờ thời cơ ra tay với Trần Bình An. Liệu A Lương có thoát khỏi vòng vây khi đang bận rộn và nam chính của chúng ta có đỡ được cú đâm sau lưng của người quen hay không? Muốn biết kết quả, nhớ bấm đăng ký kênh YouTube Review 5 phút và bật chuông thông báo ngay để không bỏ lỡ video tiếp theo nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.